And very important thing with teacher psychology, if someone try to demotivate you, if someone try to make you down, no need effect by that. You should keep continue focus with your work. Practice that. Nhưng mà giáo viên thì mình đừng để cho ai tác động đến mình hết á, mình phải kiên định với những gì mà mình đang làm nha. Don't care them who try to make you something like trouble with your work. So you should keep continue focus with your lesson plan, with your lesson and with your duty. No need care another things, and also not craving inside yourself that I want to be number one. No need that. Just be true, honest with your work. Nói phải thành thật với bản thân mình phải kiên định với những gì mình đang làm, đã làm, đừng để có ai tác động đến mình hết thì cái đó là một cái cần thiết của một người giáo viên. No matter in your center who will come, biggest teacher anyone come, no matter, you keep doing your duty, Chúng ta feel free. nhiều người đến mà đôi khi mình đâu thể nào mình khen hết được, cho nên là mình cứ kể mình cứ làm những gì mình cho là đúng đắn nhất. Okay, so we are talking about hip opening. When you have all asana, when you have all asana in your mind, no problem, you can do or not, but in your mind have asana picture that you can apply easily with your students. So I am sharing with you the all asanas belong to yoga, and after then if you want, so you can add their extra activity to make your member happy more. So like many teacher using for content, doing using blog both sides, making something, so it's another activity, but only asana is when you know the proper basic to advanced, so you feel easy work with your journey teaching yoga. Thầy nói trong cái ngày hôm qua thầy đã giới thiệu cho mọi người nhiều cái asana về những việc đặc biệt như là lớp mở hông chẳng hạn. Khi mà mọi người đứng lớp một cái lớp cộng đồng thì đôi khi không có quan trọng lắm cái việc mình không có làm động tác đó, thì cái quan trọng nhất vẫn là cách mà mình dạy cái động tác đó. Mình biết cái asana cái tư thế đó thì mình đã hình dung trong đầu nó như thế nào rồi, thì mình phải dựa vào những kiến thức mình đã được học ngày hôm qua chẳng hạn, những cái lưu ý khi mình dạy để mình có thể là truyền đạt được những cái đó đến với những người khác một cách hiệu quả nhất. Khi mà mình làm được những cái đó thì hành trình mình dạy yoga nó sẽ dễ dàng hơn đối với mọi người. Okay. So yes, yesterday I talked about middle split, and there is many asana and with advanced asana, because purpose of push in hip opening is not only push, that you have to achieve some advanced asana. For that you are pushing your member, you are adjustment your member. It's not only adjustment, it's about target with your advanced asana. Hôm thầy đã hướng dẫn cho mọi người thực hiện được rất là nhiều cái động tác chỉnh sửa, đặc biệt là cái lớp mở hông rồi đó. Thì từ cơ bản tới nâng cao những cái việc mình chỉnh sửa thì nó đều có ý nghĩa của nó. Mình không phải chỉnh sửa theo thói quen, cũng như là mình chỉnh sửa để mà mình thấy người ta làm như vậy, mình chỉnh sửa vì tư thế asana của mình làm cho người ta đạt được từng bước giống như mình đi bậc thang vậy đó, thì mỗi cái asana nó sẽ đại diện cho mỗi bước cao hơn, mình sẽ cố gắng hướng dẫn người ta đến cái đó. Okay, yesterday I talked Gunamnasana, middle split all, after then Vishwamitrasana, then standing flag. Qua thầy đã hướng dẫn mọi người cái sạch ngang, cái mở Vistrasana, cái đó gọi là cái gì đó? Cái đó gọi là nhà hiền chiếc bay. Nhà hiền chiếc bay với kéo cờ. Okay, and standing flag. Okay, so when you have in your mind, so that you will be easy work with your student. But if you not have that asana and how to, like yesterday we did one example for catch hand and push leg. So you have to see the whom I need to push more and whom I no need to push more. So for example, Cham, I no need to push her same like one member yesterday I push. Today she did not come. Yes. Okay, so same you have to understand that whom I need push how. So when you understand the condition of your student,
So you will easy to make balance with both party, beginner and intermediate. Giống như thầy ví dụ mà cái vấn đề mà cái cờ hôm qua thầy dạy á, thì cái động tác mà chỉnh sửa của Thương hôm nay không có đi học với lại của chị Trâm á, thì nó sẽ khác nhau, bởi vì cái tình trạng của mỗi người nó khác nhau, cho nên là mình phải sử dụng những kỹ thuật khác nhau. Khi mình làm như vậy thì khi một cái lớp của mình nó mới diễn ra an toàn được. Okay, so now with hip opening, first asana is Bhunamanasana, and with Bhunamanasana have many asana belong to that. And today we will start front split, Hanumanasana. Thôi thì mình đã được học về cái động tác mở hông rồi, thì cái chính của động tác mở hông nó là cái xoạc ngang. Thì hôm nay mọi người sẽ học cái xoạc dọc nha. Okay, so first is asana. Who can do front split? Ai có thể làm được động tác xoạc dọc nha. Can do front split. Come here. Chỉ có thể nói được là hiểu được. What is name this asana? Biết có thể này là cái gì đâu. Xoạc. Okay. So what is the sacred's name? What is the sacred's name? It's called Hanumanasana. Hanuman. Có sai là động tác tên tiếng Phạn của này là Hanumanasana. Okay. This is one asana. She have achieved this asana. You comfortable? Chịu thoải mái không? Stable? Ổn định Have uncomfortable anywhere? chỗ nào không ổn định không? Okay. She is comfortable and stable. So that means this is asana. Do chị làm cái động tác này không có bị vấn đề gì hết, cho nên mình gọi tiểu mình nói chị đang thực hiện asana. No problem. It's okay. Okay. So in here have three party: beginner, intermediate, and advanced. Okay. So she can do this. Okay. So she is a advanced practitioner. Okay. So when you want to teach this student, so your class will different, style will different. Nên chị này là nâng cao rồi, cho nên khi mình dạy lớp mình sẽ dạy khác. Who cannot do this? Anyone? Ai không làm được động tác này giơ tay. Không làm được sẽ quỳ lên nữa. Không làm được. Không lên làm đi. Ai làm được là sẽ bị rất là hay. Some people can do, but Like who do like this only? Cannot go more than chỉ this. cần vậy thôi, không có đi sâu hơn được. Dạ đúng rồi. Nó lạc qua một bên. Viết mi là Bây giờ làm gì? Okay, come here. Để thầy giới thiệu beginner mà anh đâu. Mình nhiều quá rồi đó. Mình muốn gì cái đâu mà được. Okay, she is better than basic. Chúc mừng mình ok hơn những người các bạn. Okay, come back. Okay, so first, some people, I think in here everyone have good basic conditioning. Basic condition they have good, but some people like this. Thì mọi người trong đây ai cũng đã có thể là có một cái nền It's tảng very tốt beginner. rồi. Cho nên là Okay, những cái này là dành cho những knee người mà không bend có nền and tảng này. also uncomfortable, they only can stand here. Okay, but if you say go forward, they like get stuck. Thì đây là dành cho những người mà không có làm được động tác này beginner, thì hãy xếp hàng xuất hiện những cái lỗi sai rồi họ sẽ cố gắng là hướng xuống những người mà họ công và không bị ổn định được, mất thăng bằng. Okay, so when I teach with you hip opening class sequence, so I teach you two sequence. One sequence for middle split and one sequence for front split. Okay, so you already know the front split, this basic,
knee down, and then slowly more push here. Many activity twisting Mọi người for sẽ back. nhớ những chuỗi mà dành những người mới bắt đầu để mà làm động tác này đó, thì đầu tiên mình phải bước chân lên những chiếc lưng một, sau mình sẽ hàng gối rồi đi chân lên từ xuống, mình sẽ làm những động tác đưa tay xoay vai cái hông gì đó. Stand up. Okay, so first with beginner, very beginner, very new, tight body too much. So there is two problems, same like in a middle split. So in here, her hip muscle also involved too much with the front split and front leg, front thigh also. In middle split, only hamstring more and little bit hip also, but more hamstring and hip joint. But with the front split, with your front thigh, hip and hamstring, Thì giống như ý thầy nói là three things will involve. ví dụ như là tập cái động tác sân ngang thì đôi khi nó sẽ vô từ sau với có không, nhưng mà đối với cái động tác sân dọc thì nó vô trong cơ từ trước nữa, có ba phần nó hay vô ở mông, đuôi sau rồi phần hông và đuôi trước. Okay. So first with very beginner, you have two challenge. First challenge, stretch hamstring. Second challenge, stretch hip. Okay. So you can use basic technique of middle split. I share with you that push leg. Thì mọi người có thể sử dụng những kỹ thuật mà mọi người đã học hôm qua, kỹ thuật mà đẩy cái phần xương chậu của mình để mà mình mở hông, mình kéo giãn cơ từ sau. With ball, front leg. Mình cũng có thể đặt chân vô từ tập những động tác như hôm qua mình tập, thì là đặt trước ngã sau nghiêng hai bên. Okay. So in here your pigeon pose also enter with this asana. Động tác bồ câu mình cũng có thể sử dụng vô để mà làm những bài hỗ trợ cho cái ép dọc này, xả dọc này. Okay. Basic pigeon pose. Just Bồ câu cơ sitting. bản thôi. Okay. So in here, who have very tight glute. So when they perform this, they feel very good stretch in their hip. Who have tight glute. Đối với những người nào bị tắc nghẽn cái phần mông, ngồi nhiều quá và không phòng, thì động tác này nó sẽ kéo giãn cơ mông và cải thiện tuần hoàn máu lưu thông ở đây rất là nhiều. Okay. So with very beginner who have very tight condition like this, cannot go forward, cannot do back bending, cannot do side bending also. So with them you have to do this holding 2 minutes. Đối với những người nào mà không có hoạt động thể chất nhiều quá, họ sử dụng tư thế lâu quá để làm việc, có thể sử dụng cái bài tập này kéo một điểm lâu, có thể là 2 phút mỗi bên. Okay, you go down like this. Just holding like this, both hand like this. Mình có thể giữ thoải mái như Like this. Like this. Okay. And head on your palm. Okay, and in here just cố gắng xoay cái hông sang trái. one line and hold this 2 minutes both sides. It will help you to stretch your glute and lower back who have very tight for beginner. Nó mình giữ mỗi bên 2 phút để dành cho những người nào mà bị cứng ở cái hạn chế vận động ở cái khúc thân dưới thân mông. Okay, and who is very tight, they cannot like her go down. Okay, they will be little bit up. So you just push their hip one line. Đối với những người nào mà mới á, thì họ sẽ không giữ được giống như mình, vì They feel very good stretch in their họ bị glute. lật lên, mình phải cố gắng mình ấn cái đó xuống. Okay, come back. Another side. Just go down and hold here. Okay. So with beginner,
For hip stretch this and hamstring stretch. So this will ball. I already shared with you. Front hamstring stretch. Đối với những bài mà kéo giãn đùi sau với cơ hông thì thầy đã giới thiệu qua rồi. Okay. And in hip opening class, I already teach you 2 times front thigh stretch with the activity downward facing dog. Thầy mới giới thiệu động tác mà giãn đùi trước này. Right leg forward. Chân lại đi trước. Forward đi trước này. Okay. So in pigeon pose you will stretch hip, and with ball you will stretch hamstring, and you not yet this. So there you will use this exercise and bend your leg and right hand back, touch your big toe. 5 hands. Thì đối với hôm qua thì mình đã học Okay. về giãn đùi sau cơ mông rồi. Và về See here, reach and roll của beginner cannot push more than this. They feel very deep stretch in that area. So when like she is practitioner, so she can go more deep, but she also will feel stretch if she have tight hip flexor and front thigh. Thì là do những cái người nào mà mới tập động tác này á, giữ như mình nó rất là khó, thậm chí được khi mình nếu mà không tập tập này lâu nhưng mà mình không có tập cái này thường, còn họ cũng sẽ cảm thấy nó rất là căng. Thì bài tập này nó sẽ kéo giãn cái phần cơ đùi trước và cơ đập hông của mình. Okay, so you have to work with 3 part: hamstring, front hip flexor, and hip. 3 part. Okay, so basic work will not asana. Basic work will your every single muscle of front thigh, back thigh, like hamstring, all, and your hip. So when you teaching with beginner, not teach asana. Teach them only stretching hamstring, front, and hip with beginner. Đối với những người mới thì mình không có cần phải dạy họ asana, mình chỉ cần dạy những bài tập thì cứ kéo giãn thôi. Những bài mình sẽ chọn lọc ra những bài tập nào mà kéo giãn đùi sau, đùi trước và cơ mông. Like she is the beginner practitioner, but she doing good basic activities all. This exercise is very good with your hip joint. Always whenever you do hip opening, so this and swipe, rotate, so it will always protect your hip joint and make warm up your hand. Cái bài tập này nó giúp cho cái phần hông của mình nó chuyển động một cách êm du mượt mà hơn. For example, you want running. Ở cái phần máu chuyển lớn của xương đùi. If you want running, if you want to do some workout with your leg, so before your leg activate your every single joint. So this is especially with hip joint. Khi mình tập những bài tập mà liên quan tới việc vận động mạnh ở vùng thân dưới, thì tập những bài tập này nó sẽ làm cho mình khởi động được vận động của vùng khớp để mình cải thiện tập vận động. Malasana. Đây là Malasana mọi người biết rồi đúng không? Malasana also with basic. Malasana cũng là cái động tác cơ bản á. Malasana for open your hip joint. Thì cái động tác Malasana thì nó sẽ giúp cho mình mở phần hông rất là nhiều. Okay, and in Malasana like this. Trong cái Malasana mình có thể tùy biến, mình có thể làm thêm những cái động tác như này. These basic activities. Malasana. Sounding. Malasana. Okay.
Okay, she is beginner practitioner. She already did with her stretch her front leg, left thigh also, and she now nearly she have flexibility in her leg enough. Do chị Diệu đã khởi động cái này rồi, cho nên là giờ chị Diệu sẽ dễ làm cái động tác này hơn những cái động tác hồi nãy Diệu làm, nó sẽ giúp cho mình cải thiện được cái động tác sạc dọc này. Cúi lên này chị, cúi lên. See here, for example, with beginner practitioner, no need knee down, always knee up. Người mới thì họ sẽ chỉ cần giữ chân giống vậy mà không cần chạm gối xuống. And in here just hip up down. Đẩy mông lên. Thì ở tư thế này mình chỉ cần nâng Nhắc lên, nhắc hạ lên, xuống nhắc giống xuống. mình nhắc vào Rồi không xuống. không có xuống gối. Mông. Sức lên lúc này luôn cơ sở này. Một chút. Không cần quá nhiều xuống. Ở đây cũng được. Slowly. Đẩy mông lên. Ở đây. Cao lên. Thân chân luôn. Ô chân. Không cần xuống. Làm cái di chuyển giống mình nhịp hỗ chân này. Okay, so she cannot do front split because she is beginner practitioner. Just finish beginner practice with herself. So in a hip opening class, I give you one sequence in the end before the front split. Do you remember? Trong cái động tác sạc ngang thông qua thầy đã giới thiệu cái động tác cuối cùng. Not yesterday. Before I shared with them hip opening class already. In hip opening class, I shared with them one sequence before front split. So that sequence will apply with her. Mọi người có nhớ lúc hồi trước á, mọi thầy có dạy một cái chuỗi động tác trước khi làm được cái sạc dọc này á, thì làm chuỗi động tác đó mọi người có nhớ không? What? What is that? Nói là chị. Before. I'm not talking about Thầy không phải nói hôm qua. sequence. I'm talking before. When doing this asana in hip opening, before this asana you did one sequence. Hỗ trợ á. Cái Hỗ bộ trợ để làm được động tác sạc dọc đứng này. cái lưỡi liềm xong rồi ngã ra xa rồi ăn cái này đứng lưỡi liềm á, đúng rồi. No, not this. Is sequence. Nó là một cái chuỗi. Before asana, before entering the asana. Trước khi vô cái động tác. Same yesterday we did Vishwamitrasana. Giống như hôm qua mọi người học ở nhà. Yesterday we did Vishwamitrasana. See? Thì trước khi vô nhà nghiên chiếc thì sẽ có Okay. một chuỗi. After that we did. Thì cái này lúc đó là nó sẽ là cái Then we come down and Vishwamitra. đúng rồi, ngã này nè, xong rồi This sequence for activate your hamstring Đó sẽ là một chuỗi bài trong khi sạc dọc này á. and your hip. But for asana, see here. First I share with you sequence. Để nhắc lại nha. Okay. When you did all sequence, after then you will come to the front split Hanumanasana. Là cái chuỗi này xong rồi là được cái Hanumanasana. See here, just mông lên xuống. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, mây lên sau rũ vào này. Mông xuống vừa kích hoạt từ chân trái, đuôi trái. Thay tay qua Khi đầu. mình dắt người lên xong mình giữ cái ngoài cơ. Kiểm soát. Tay lên, xoay tay lên. Cái ngoài đùi. Ok, thay tay lên, siết tay. Cái ngoài cơ mông trái. Ấn xuống hết cỡ. Ok, rũ
Nâng dậy, sau dậy, đầu. Ok, tay lên, đầu gối sau. Đầu gối trái xuống, tay lên. Đầu gối xuống. Tay lên. Hai tay. Tay lên, ấn nguồn xuống. Tiền. Tập trung bên trái. Focus left side more. Tập trung vào cái bên trái nhiều hơn. Hai tay lên. Hai tay vô bên. Ấn nguồn xuống. Ấn tay lên, mất lưu lên. Nhìn lên. Gập chuồng, thở ra, đầu gối thẳng, chân đỉnh, chân, tay lên trên, chắn tiếp. Is hit vào lên tiếp, 3 lần. I'm doing with her because she not have warm up yet. I will push her little bit. Thầy cái gì chứ không chưa khởi động nên thầy sẽ dí. Sáng giờ khởi động rồi nói thì cứ dí đi. Bây giờ chơi cái Okay. So you see, she have still problem. Nhưng mà khởi động xong thì chị vẫn khó để làm động tác này. You see the sequence. không cần khởi động rồi nó làm được. Khởi động nó làm được. Không cần khởi động luôn. Chưa, mình cứ vợ với em không là tôi xấu sáng là tới đầu luôn đó. Tôi xấu hổ quá mọi người. Giận với em chị không biết nữa à. Em nó xài cái là thấy rất hồn. Okay. See here. So when you work with the front split, so your improvement will in block yoga class. When you teach block yoga or when you use block, so block will help her to achieve this asana very fast. Khi mà mình dạy ở mấy cái lớp mà mở hông á, thì mình có thể sử dụng thêm gạch để mình làm cho học viên của mình được mở hông nhanh hơn, nhiều hơn. Okay. So first I will share with you one small sequence with block, and you can write new yoga class, block yoga class. So that sequence will add block yoga class. But also you can use in hip opening extra activity, not in hip opening class. But Sẽ giới thiệu những buổi yoga gạch này, mọi người có thể sử dụng ở bất cứ lớp nào cũng được, không nhất thiết phải là lớp mở hông. when you teach block yoga class, so all activity with block, back bending, hip opening, twisting, balancing, all asana will come in that class. So that is one class, public class. And when you teaching PT, so you feel free. You can teach together, wheel, block, chair, wall, mat, or relax, or not teach. It's up to you. Khi mình dạy yoga gạch đó, mình có thể dạy mở hông, mở ngã lưng rồi xoắn này kia. Khi mình dạy lớp 1-1 thì mình có thể tự do hơn, kết hợp nhiều thứ hơn, vòng dây, ghế, gạch. Okay, so personal teaching will different, public training will different. So with this, with her improvement, so teacher will focus when teacher will teach block yoga class. So in block yoga class, you will pay attention more on hip opening and back bending, because block
we will use block more with hip opening and back bending more. Nói chung khi mình dạy yoga với gạch thì mình nên tập trung vào mở hông với lại ngã lưng nhiều hơn. Okay, so you have to notice this as a block yoga class, this sequence. But remember, also in extra activity, for example, after finish your class or you teaching personal, so you can use block also. Mọi người ghi vào giấy có thể lưu ý về những cái lớp mà tập yoga với gạch nha. Có thể là mọi người sử dụng những cái kỹ thuật này ở cuối buổi dạy. So you have two block in front. Thêm cái mở muốn về nữa rồi. Về nữa. Okay. So in here you see the sequence first. Sequence for block yoga class, and with this sequence you will complete many asana with block. Quý thầy giới thiệu những buổi yoga gạch thì đối với cái chỗ này sẽ làm được nhiều thứ lắm. Okay, and what is your hip opening sequence also will come in that, but not same like hip opening class, but same like that, but more deep. Okay, so this sequence will start from the Tadasana. Cái động tác nó bắt đầu của nó là tư thế Tadasana nha. Sequence. Tadasana là cái cỏ. Tadasana là cái cỏ. I am telling sequence first. Bây giờ thầy đang giới thiệu của mà. If you can remember, it's okay. If cannot, so try to write or make video. Okay. Cái cỏ gì đó. Lâu dài là không Thảo. Ba. Thảo hay lâu dài Thảo? Ba. Viên ba xuống đưa chân lên. Tadasana mình sẽ qua tư thế chiến binh ba. Okay. In here should hip one line. Hand, shoulder, hip and leg one line. Cố gắng là mình giữ cho cái trục ngực mình thẳng để xoay cái phần hông của mình lên nhiều quá. And when you going front here, after that you will drop your right hand down. Hạ một tay xuống, hạ tay phải xuống. Okay, then you will use your right hand down and right hand on the block, one line, straight body, one line. In here you will look up, and as much you can lift your leg overhead is okay, no problem. Cố gắng ngửa cổ lên. But hip should be one line, not up too much. Stretch here. Cố gắng ngửa cổ lên và đá chân phải càng tốt mà không có xoay không. Vai thân hạ. Control. Is for after this basic gập nâng cúi. Đó mình chuyển qua cái kéo chân. Chân phải xuống. Tay trái, chân tay lên. Tập trung bên phải và không lên xuống nhịp. You see, same for activating for front split. Cái giống như cái chỗ mà phải động mà của sàn dòng mà nãy thầy giới thiệu á. Knee and one line. Okay, you can do this 10 times. After 10 times you will Sau khi mình nhắc 10 lần thì mình đưa hai tay lên giữ. straight hand, knee straight, push your hip down, little bit back bend, like stretch all body. Đến hạ mông xuống và cong lưng. Ngã để càng giữ cái lưng của mình. Knee and ankle one line. Cổ chân của mình thẳng hàng với nhau. Okay, then we'll block down to xoạc. In here, for
basic for make your hip one line. So you will use your one block under the hip. And this one will go under your knee. Đây là cách để mình đặt gạch để tạo sự hỗ trợ cho cái động tác sạc dọc này. Okay? Okay? More focus your back side leg. Để kéo giãn cái cơ để đường sau của mình nhịp hơn. Okay? After then, continue will stretch front leg. Bend your knee. Okay. Tay sau. Kéo giãn sau. Okay? She feeling stretch very good. Đẩy mông xuống, mông phải. Cố gắng giữ kéo dài không xuống. Okay? Now, after finish this, you will let your block down. Hạ cái gạch xuống để Okay? kéo giãn sâu hơn nữa. Okay, so you see here, first step with holding like this. If she do like this, if practice like this because she is beginner practitioner. So I am watching her, she every day doing this activity but not have improvement because she directly doing Hanumanasana, so she cannot. So she have to do some activity to make her muscles activate. So if she holding on block nearly 5 days, after 5 days she will take out one block, then slowly active her back side leg, then after that front block will remove, then she will do there. Thì giới thiệu cho mọi người cái buổi động tác sạc dọc với cái cái gạch này rồi đó, thì mọi người phải cố gắng là tập nó thực hành nó nhiều hơn. Ví dụ như đôi khi chị Diệu chị không làm được cái động tác này cho chị Diệu tập mỗi ngày nữa, hay là do chị Diệu chỉ tập trung vào cái sạc dọc thôi, không có tập những bài tập hỗ trợ để mà chuẩn bị cái động tác đó. Vậy thì khi mà mọi người tập quen rồi, ví dụ như 5 ngày sau thì có thể bỏ cái gạch ở phía sau ra, tập thêm mình sẽ bỏ hai gạch ra luôn, mình sẽ kéo vậy. It's with them who is complete beginner practice. So she is complete her beginner practice. So I don't need to much pay attention basic things. I have to work with to how she can achieve Hanumanasana first. So it's like I can make her intermediate. Chứ đối với chị Diệu thì thầy chỉ quan tâm tới cái động tác cái sạc dọc hơn, làm những cái nãy giờ như thầy Again, nói, for thầy other sẽ side. không có đi sâu hơn của cái động tác sạc dọc này. You can silent your phone. Okay, first warrior 3. Okay, one line, knees to. Thầy làm một lần nữa đỡ bên cho mọi người. Then tay trái. Okay, one line. Then catch your ankle up. On. And your knee straight. After that, left hand. Chân left side. Gập chân. Up, rồi. And then so. Tập trung. When you performing this,
So more focus your backside leg, backside hip. Khi mình làm cái động tác này mình quá mình So she doing left leg. So focus phía sau. left side, more push down. Because it need make hip one line. Mình tập trung vào phía sau để mình cố gắng chỉnh cho cái hông của mình nó một tuyến cân bằng với nhau. Okay? You understand sequence? Hiểu cái chuỗi này mà đúng không? Sequence. Okay? Okay. So first, when you teaching in your daily, week class, okay, so I am sure you will not teach everything in one day. You will make lesson plan. Today I will teach this, tomorrow I will teach this, after that I will teach this. So for example, you start your class with what is your first class? For example, I ask Sam. For example, in week you make lesson plan. So Monday what you will teach? Thì ví dụ như đây, thầy nói ý trong một cái tuần của mình dạy ở lớp cộng đồng thì mình sẽ không thể nào dạy hết tất cả những thứ cùng một lúc ở một ngày tập và một buổi tập được. Thì dụ như mình sẽ chia ra trong tuần thì thầy sẽ có thể nếu mà trong tuần chị dạy thì ngày đầu tiên thì thứ hai thì chị sẽ dạy cái gì? First day, So she will separate into Wednesday, Friday, 3 days, 1 week. 3 days, and so Monday, Wednesday, Friday. So we will do shoulder, hip over there. So in Tuesday, Thursday, and Saturday, we emphasize more in Okay, so same every teacher have schedule. Okay, so when you will teach hip opening class, so in that class you will try to touch every single muscles of your leg, your hip, lower body, including your lower back. Okay, but in that class you cannot do all asana. You will work with the flexibility more. So normally you will teach what I share with you for middle split, front split, some basic activity. So if you will teach that, so it's more good. After that you will teach
one class with block yoga. Okay, so when you teach block yoga, so in that block yoga you will focus with deep stretching with asana. So for example, middle split, so you will focus with block more deep. Front split you will work more deep. Okay, so first target is your only achieve Hanuman asana. Cái này nó là giống như là một trung tâm thì mọi người sẽ có những cái lịch phân bổ đều đặn nhau. Ví dụ như khi mà mình dạy bài nào thì mình biết phối nhiều để kèm với tâm lý mình sẽ tác động hết toàn bộ nhóm cơ ở rút hơn như chẳng hạn kéo giãn. Thì đầu tiên mình có thể sử dụng thêm gạch để mà mình làm cho cái bài tập của mình nó đi sâu hơn và nó kéo căng hơn. Okay, so I just share with you one sequence about block yoga class, and also teacher have to pay attention on your student that I want to help by block to achieve Hanuman asana. This psychology of teacher. It's not only block yoga class, I want to teach block yoga class and finish. No. Who is teacher? They understand that why I am teaching block yoga class, because I want to finish target of Hanuman asana. So purpose of using block, step, wheel is basic activities for achieve advanced asana. So Hanuman asana is a one advanced asana beginner cannot do. For beginner they will use block, wheel, chair, wall. So when advanced practitioner they only do use block more deep steps. Thì nó giống như là khi mà cái lớp mà yoga gạch đó, thì khi mọi người hiểu về nó thì là một phần rồi. Giống như khi mình dạy cái đó thì mình cũng phải biết những cái lưu ý của cái yoga block này mình làm cái gì. Thì thường cái yoga block này sẽ phù hợp cho những người nào mà chưa làm được cái sạc dọc này, thì đó là cái mục tiêu mà mình hướng đến, làm những người đó làm được. Còn đối với những người mà đã tập lâu năm nâng cao thì đối với họ lưu ý yoga block này nó chủ yếu để mở hông cho nó sâu hơn nữa. I understand. So after that same I share with you one sequence with many asana. So in here only focus especially one asana, but you will do here little bit Ustrasana also, but especially this sequence for front split. Cái chuỗi này ấy, mình chỉ tập trung vào cái sạc dọc thôi, rồi mình có thể làm hai động tác nữa vì mọi người ở đây nhé. Ý là trong cái chuỗi như vậy thì nó sẽ có những lưu ý mà đó nó sẽ không phải là như vậy vì không phải là chỉ là giáo dục yoga nó rất có thể mình sử dụng kỹ thuật một cách là dạy thêm Added still in block yoga class. This also. What you have block yoga class added in that. rồi mình cũng có thể thêm cái động tác này vào cái chuỗi yoga block của mình. So it will stretch hip flexor. Nó sẽ kéo giãn cái nhóm cơ hip flexor, cái việc dịch là cơ gập hông á. Both hand down. Look forward. Okay. When she is looking forward, no need push deep. Just toe up, đẩy lên, đặt tay xuống lưng này. Okay. Lưng rồi, đánh xuống bờ bụng phải lên một chút. Done. For beginner practitioner who cannot do front split, if they repeat this thing at least 3 weeks, after 3 weeks without pain, they can achieve front split very easily. Cái động tác này á, dành cho những người nào mà người mới chưa làm được cái sạc dọc này á, thì tầm mà khi nào mình cảm thấy không còn đau nữa, cái ba tuần gì đó thì sẽ làm được cái động tác sạc dọc dễ dàng. Okay, you will do it 3 times. After then, tay xuống. Nó sẽ làm 3 lần nha. Sau đó thì mình hạ tay xuống.
Okay, after then you will chân sau ra. in here same what we did in a mat. Mông lên xuống, slowly slowly mông lên xuống, mông không phải vai, mông lên xuống, không xả lên. Ok, đầu gối thả. Bây giờ đẩy mông lên đi, đẩy mông lên hết rồi. Ok, siết đầu gối, mông lên nữa. Không chỉ buông tay. With hip opening is very important. When you win this, she feeling relaxed with her hamstring. Khi mà mình làm xong cái này mình chưa động tác này mình sẽ thư giãn được cái phần sau của mình đó. It's very important here. Or stretch your hamstring more deep. Right. Khi mà để chân như vậy mình sẽ kéo giãn từ sau đến nhiều. Look forward and push your lower back. No need to touch your head here. Look forward and push your lower back. Try to touch your belly with your thigh. Cố gắng là mình nhìn về phía trước, để mình chạm. You also can practical this. When you will do, you will feel very deep stretch. Khi mà mình làm như vậy thì cảm giác như cái giãn nó rất là sâu. After 3 times. Khi 3 lần rồi thì mình sẽ nhấc gối lên để chân lên phía sau. After do 10 times, you just lift your hip up, đẩy mông lên. And hold there and slowly push your hip down. See here. You understand two sequence? Vậy ví dụ này em có thắc mắc gì không? First we'll make your hip one line. Thầy. Nhưng mà ví dụ như thầy nói bắt đầu mình cho họ cục ra lại, xong cái lát họ lên 2 cục. Tuyệt mới new member. Nhưng mới quá lên 2 cục khác hay căng với thầy. Okay. You remember the hip opening class? But I teach you hip opening class, that all classes for beginner. What I share with you, maham, back bending, twist and shoulder, balance, that all with beginner. So in there no need use block. Okay, in that class you see we are doing in here. Okay, inhale, look up, and exhale. You understand? Cái chuỗi động tác mà thầy dạy trước đây là dạy cho mới hết á. Okay, see here. When someone come to you for yoga, start yoga first day in their life, first time they start yoga with you. So no need to do extra activity. Do very basic and natural way. So that you have class. So that means you have target. First 6 months will basic practice. Basic practice means basic hip opening class, basic back bend class, basic hatha yoga class,
basic Ashtanga class and basic asana. After 6 months, you will touch intermediate asana. Touch intermediate asana, but Bhunavanasana, Hanumanasana, Shirsasana. Then you will enter that slowly. Okay? And if someone practice with you more than 6 months, that is very good. Because normally with teacher member practice 1 month, 2 months, then they run away to another place. So it's not good. So but if you have basic knowledge to make connection with your member, so your member will never run to another center. They will always follow you. But if you try to do with them in first day advanced activity or something, so many another teacher do more good acting with these kind of things. But if you go with basic class, then intermediate class. Thì nói ý về một người nào đó mới hoàn toàn mới đến tập với mình lần đầu tiên chẳng hạn, mình phải dạy cho họ rất là cơ bản thôi, như là chuyên nghiệp cơ bản của mở hông, cơ bản của mở lưng, cơ bản của hatha, cơ bản của ashtanga. Khi nào mà học viên tập với mình quen rồi, thì 6 tháng thì mình sẽ chia đoạn cho họ, thì 6 tháng sau mình sẽ dạy cho họ những cái chủ đề mà cơ chuyên sâu hơn, ví dụ xoay ngang xương dòng đó. Thì sau khi đó mà người ta tập thêm, người ta tập với mình sẽ dạy thêm những cái giống như vậy hơn. Thế nếu mà mình dạy cho người ta cơ khó quá đầu tiên, người ta sẽ chạy nhiều. Nếu mà tức là cái chia lộ trình này như vậy, người ta sẽ càng khó với mình hơn, chứ không phải là tập 1-2 tháng người ta sẽ bỏ đi. Okay. With block, she also beginner practitioner. Remember that she also is beginner practitioner. Okay, I want to stretch her hamstring. I will not use 2 block, and I also will not use the cat pose. I will directly. Nhắc lại ý hồi nãy thôi, vừa mới tập cái gì trong thì sẽ. You remember in morning class you practice this? Yes. One block. Yes. I tell you. Stretch hamstring. Okay. But if she practice with me, if she will practice with me, I will not waste my time with her this exercise. Thì hồi sáng nay mọi người dạy được học cái động tác này đúng không? Thì đối với những người nào mà được thầy sẽ dạy thì thầy sẽ không có cho họ làm cái động tác này. Okay, see here. I know she doing practice. She have complete basic practice. Okay. She also complete her basic practice. And I see them every day. They doing this. They using block like this and doing. Thì thầy thấy những người nào Every day. khi mà đã làm xong những cái động tác. And I see more than 1 week. More than 1 week, they're not feeling anything change much. Thì thấy nhiều người họ đã tập mặc dù là có nền tảng rồi, nhưng mà sau đó thì họ lại hay sử dụng cái bài tập này để mà họ vẫn không. Cho nên là thầy thấy là không có gì thay I'm đổi lắm. telling with you. See here. Now you will use the 2 block. You will use 2 block and then let your leg up. And then lift your leg up and then just do this and you will feel both leg will more stretch. Extra, you going extra now. Okay. And just do it 5 days. And after 5 days you will see improvement. I'm talking who complete beginner things. So this is with beginner. See here. It's me. It's me. Just you said with me. With beginner. See here with beginner. Inhale up. Exhale down. Inhale up. Hay làm kiểu này. Exhale down. Okay, here same. Thì thấy Inhale. nhiều người đã mặc dù đã có nền tảng rồi nhưng mà vẫn làm kiểu này, cho nên là sẽ không có sự tiến bộ trong cái động tác sang dòng này. It's beginner. Chị Hà đã hay làm cái này nè. Go with teacher. Okay, so you're not beginner. So what I show you with block, do that and see the change. Thì đối với những người mà đã có nền tảng rồi thì nên để chồng hai người lên, để chân lên rồi làm cỡ vân như là thấy khác biệt. Phải nói rõ hơn mới chịu. Okay. Chăm cũng làm đi nha. Sáng nào chị chăm với lại Okay. Diệu. See here. Chân phải. Thầy nhớ rồi. Okay. Then one block will back side. Drop your knee.
just one side, and beginner practice middle, but she is not good, so okay side. Then just bend your one leg. Chị Trâm mới không có làm được nhiều cho nên là chị Trâm đang đẩy chân mình xéo vào bên đó. For improve your back stretch, and then right hand back. Mình để đi đâu rồi? Okay, you stretching your here more, Mình kéo chân như vậy mình đang kéo giãn cơ với đầu đùi nhiều hơn. and if you get leg front is more good. Thì nếu mình càng đẩy cái chân nhiều chiều sau thì càng tốt. You understand? If you very beginner, it's okay here. Beginner, same. If you beginner, it's okay here. Người mới chỉ cần vậy thôi. Okay. Are you understanding or not? Teacher psychology. Huh? Điều như thế mình thầy đã dạy không? This is teacher psychology. You will help make lesson plan, hip opening class, final touch with block yoga class. So when you teaching hip opening class, so you will do some deep stretching, deep activity in block yoga class. And block yoga more work with your hip opening. Khi mà giáo viên có thể dạy những cái chuỗi bài giống như vậy thì người ta sẽ mở rộng được nhiều hơn. Okay, so you understanding that same you can use chair also, same posture. You can use wall also, you can use wheel also, will same. Có thể sử dụng ghế, gạch tường, vòng. So we have Áp dụng gì không? Với nhau không? jump, view, wind and half. For student they cannot do front split. Okay, so you already know the technique. See here, you already know the technique. So Đọc tên và không có làm được đó. you can teach them and you can let them achieve in 2 weeks. Their front split, they can. Chưa làm được. She not come to practice front of me. I did not see her. You understand? So they can achieve Hanumanasana. Okay, so this is the basic member, intermediate member to achieve the Hanumanasana. After then, who can do Hanumanasana? Who can do? Ai làm được đi lên Here. thì giống như là thầy đang đi cái nâng cao hơn đó. Như thầy giới thiệu cơ bản với lại người nâng cao rồi. Okay, remember one thing, teachers. You don't think in your mind about yourself, I cannot do. If you know the asana, you can do. You don't need to do too much. Mọi người đừng có nghĩ ngợi gì, mình có thể làm được hay không. Mình biết cái tên đó là mình biết cái động tác đó là mình đã có thể làm được. Okay. See here. Okay. First tell me that how many asana is belong to Hanuman asana. So when we know the asana, then we will understand adjustment, how we will do. Để hỏi mọi người có bao nhiêu cái asana liên quan tới cái động tác hành động này. Hip opening teacher. Khi mà mọi người đã hiểu về asana rồi mọi người sẽ hiểu nó dễ dàng. How many asana belong to this? Bao nhiêu động tác liên quan tới tư thế Stand hành up. động You này. can stand up and show. Ví
dụ như giơ hai tay lên cũng là một động tác. Okay, show me first is Hanumanasana. Okay, Asana mà. no, Hanumanasana only first. Thường là thầy còn đi một câu á. Okay, hold your hand up. Thầy nói một chuỗi hay là thầy No, asana. Asana thì mình thế. First is Hanumanasana. Two back bend. Catch your ankle. Okay. Ngã Okay, ra like sau this. nắm cái cổ chân. Đó là một tư thế. Okay. 3 forward bending. Thứ ba là gập người phía trước. 3. Twist is okay. Twist not in asana. Just Then Hanumanasana. one hand một câu chưa? It's all no problem. It's about sequence. You will do this in sequence in hip opening class. You will not do this in extra. For example, I finish my hip opening class 50 minutes. For example, I finished my hip opening class 50 minutes. After 50 minutes, I want to do something with advanced member. So I will not teach sequence here. I will teach here asana. I will push her for asana. Ví dụ như khi mà thầy đã dạy cho những năm chục phút của cái buổi tập đó rồi thì bây giờ thầy không Yes, nữa, thầy sẽ đưa lại tư thế thôi, tư thế khó thôi. Okay. So first asana is Anjani asana, mother of Hanuman. Both hand back and catch ankle. One hand forward bending. Is called Anjani asana. But in Vietnamese you can say like catch your ankle back side, back bending. Cái động tác mẹ của cái động tác sạc dọc này là động tác thầy mới nói tên ngã ra phía sau nắm lấy cổ chân. Okay. And after that forward bending. Okay. 3. Nó khó thiệt. Remember the asana. 3. Okay. Mother of Hanuman is Anjani. Anjani là cái động tác, cái tên của cái động tác đó là mẹ của cái động tác sạc dọc. Okay. After then we'll Natarajasana. Đó là Nachasana, tư thế Bộ câu đứng lên. Okay, is beginner. Đây là cơ bản nha, nâng cao thì có thể xoay vai á. Okay, and advanced nam puncher strike tay chuột. Not intermediate. Không phải Xoay là vai. cao nha, nó là nâng cao á. Ai làm được xoay vai, khuỷu tay chuột. Được. You can do. Một tay để lên vai. Okay, is intermediate Đây là trung cấp. and advanced. Both hand will catch ankle and leg straight. Nâng cao sẽ thẳng hai tay, thẳng chân rồi kéo bằng hai tay. Advanced. So add this in your hip opening class, in hip opening activities. Có thể sử dụng những cái động tác này vào những cái lúc mà mọi người đang cho học viên của mình thực hiện những cái tư thế khó. You understand? When I teach basic intermediate student jump and ziu, two person cannot do Hanumanasana. So what is challenge for teacher? Let them achieve Hanumanasana. Okay? So when they can achieve Hanuman asana, after then they will do like her. So now in here I have first task Anjani asana. Okay? So in here have to understand, never do directly Anjani asana. Never do directly Nam Kochan. So first what you will do here? You will do first complete back bend. First Chakrasana. I will talk about Chakrasana in back bend class. But first asana is Chakrasana. Second asana is Dhanurasana. And after Dhanurasana you will come back to pigeon pose. After pigeon pose you will come back to again Dhanurasana with one leg. And when you complete that all asana, then you can do
Anjali, advanced Hanumanasana. Đối với những người nào mà chưa làm được cái vị trong cái diệu á, thì thầy sẽ cố gắng thầy chỉ làm cho mọi người làm được cái xoạc dọc trước. Khi mà làm cái xoạc dọc xong á, thì mọi người có thể làm tiếp những cái như chị mới làm nè. Thì để mà làm được những động tác như chị mới làm cũng có thể bắt đầu từ xoạc dọc rồi. Nhưng mà đặc biệt là cái động tác mà asana ngã ra sau nắm cổ chân thì mình không có nên làm một cách nào cái động tác của mình phải có những động tác chuẩn bị như là standing asana là được ngã lưng chẳng hạn, hoặc là cánh cung, hoặc là bồ câu với lại bồ câu ngã lưng chẳng hạn. Thì mình phải làm những bài tập đó để mà làm cho cái lưng của mình, cơ thể của mình nó đủ khởi động, đủ nóng để mà mình có thể làm được cái động tác ngã ra phía sau ở tư thế này một cách an toàn nhất. Okay, so for example me, I shared with you that first okay, normal teacher what will do, he will do like me, directly Anjani Asana. But người giáo viên bình thường sẽ làm giống như thầy mới làm hồi nãy á, thầy vô thẳng động tác này luôn, mà thầy không phải như vậy. Not do directly, because this is advanced. So when you teaching advanced class, so you will teach many asana advanced. So I said with you that every single asana helps another asana. It's not only one asana separate. So in here will enter Chakrasana, pigeon pose and Dhanurasana. Thì hồi nãy em nói đó, đúng là vậy, động tác này mình phải làm cái động tác hỗ trợ của nó, asana hỗ trợ gì đó, như là ngã lưng rồi bồ câu, ngã lưng rồi cánh cung để mà mình làm cái lưng của mình đó đủ nóng để mà. Are you understanding? So first challenge to make her back bending and shoulder opening proper. So you have already class, back bending class, shoulder opening class. So in shoulder opening class, you will make shoulder very flexible and strong. In back bending class, you will make her back more deep, flexible and strong. So when you teach Anjani Asana, so you will not push her directly for Anjani Asana. First she will do some Chakrasana. Then she will do pigeon pose, rotate elbow. After that she will do Dhanurasana. Then one leg Dhanurasana. Again pigeon pose with leg straight, catch ankle. After that she will come back to Anjani Asana. Ý của thầy nói cũng giống như hồi nãy thôi. Thì thầy nói là không có dạy cái động tác này một cách là cái lập tức, không có dạy những cái động tác khác, cho là cho học viên mình tham gia những cái lớp như là mở lên sâu hơn nè, mở vai nhiều hơn để cho họ có cái độ dẻo dai và sức mạnh và sự linh hoạt để họ làm động tác này an toàn. Thì cũng theo thứ tự như là Chakrasana nè, bồ câu, tay làm sắn, cánh cung hoặc là cánh cung một bên một chân. Sau đó mình lại xoay lại bồ câu, làm hai chân hai tay chẳng hạn. Liên hệ cái động tác đó. Are you understand? Okay. When she complete Anjani Asana, after that Sau khi mình hoàn thành cái động tác Anjani Asana thì mình sẽ đứng lên. after then she can ready to do advanced Natarajasana. Mình đã có thể làm được cái Anjana. Normal teacher do what? See here, they will let her go near the wall. And Những người thầy giáo bình thường thì sẽ cố gắng đưa học viên của mình vô and not teach her Chakrasana, not teach her pigeon pose, not teach her Dhanurasana, and directly they will do touch your hand with wall. Okay, they think that I'm doing something magical, special, and they will do what? Then let your one leg up. Ý thầy They nói will do acting like this, and then push up. thì đối với những người mà giáo viên khác á, thì họ sẽ không dạy như những cái này nãy giờ thầy chia sẻ, không đi theo động tác theo hướng như những nãy thầy nói, mà họ sẽ cố gắng đưa học viên của mình được rồi bằng một cách nào đó. Okay, and they Họ will sẽ try cố it gắng like this. đẩy học viên của họ vô tư thế đó luôn.
Okay, it's not bad. Nó không có xấu nhưng mà nó không an toàn. Many teacher teach this style. No, you will see in your journey. Many teacher teach this way. They let their catch ankle, then touch elbow with ball, look up, then slowly push leg up. Mình sẽ thấy nhiều giáo viên sẽ dạy cái kiểu giống vậy á, giống như từ từ cái thể để người cầm chạm rồi cố gắng đẩy cái chân sau học viên lên rồi bắt học viên của mình nắm lấy chân. It's not bad, but actually she not understanding what happening with her. She thinking that just teacher was saying I'm doing, but she not understanding what I'm achieving, why I'm doing this. Không có xấu nhưng nó làm cho học viên của mình nó sẽ kiểu mình đang làm cái gì rồi mình chỉ biết làm theo giáo viên nói thôi, không biết được sau. So you never do this way adjustment Nó làm giáo viên vậy. according to me. But if you have understanding about that, you can teach. But according to me, you have to help use asana for achieve other asana. Theo ý kiến của thầy thì mọi người cũng làm như vậy, nên sử dụng những cái bài tập asana này giúp mình cho những cái asana tiếp theo. I just talk with you about Hanuman asana, beginner and intermediate. Now people will think that she not teaching us to make Anjani asana proper. So now tell me, you cannot do now. But if anyone wants to adjustment with this, so tell me, I will do for them. Thầy nói là thầy đã giới thiệu cho mọi người về cái cơ bản và trung cấp rồi đó. Nhiều người nói là thầy siêu không có dạy nâng cao ở những tư thế mà không có dạy thì ai mà muốn học sửa thì ở tư thế nâng cao này thầy nói So who anyone want to try? ai muốn thử không? Ai muốn thử đi sửa ở cái tư thế mà không nâng cao không? Chị Giang á, chị lên đi. Mở không nâng cao. Mà không nâng cao lên thì thầy sẽ dạy Who can do ready to catch ankle? chị nắm được cổ chân không? Không nắm được. Mở không nâng cao. Understand? So if you think that I have to teach you adjustment in this class for that, cannot. Ai có làm được thì mà thầy mới dạy được, tại vì có nhiều người nói là mà thầy không dạy nâng cao. But remember one thing. Cổ chân thì trung cấp em nước thầu có được không? I just share with you with block sequence. I just share with you that activity with block. And already I share with you a hip opening class, basic, stretching all. I already share with you. You remember or not? You have to see that. If you don't remember, so now we will do that first. Thì nó thầy đã chia sẻ những cái chỉnh sửa rồi cơ bản của nâng cao này có những trung cấp rồi, có nhiều mọi người nhớ không? Không biết nhắc lại sơ ngang qua này. I already talk with you 2 times hip opening class, not only 1 time. Đã 2 lần. Nhớ không? Okay, we will do that now. But adjustment not for beginner. Adjustment always for advanced student. You understand? Thầy nói chỉnh sửa nó không dành cho người mới, chỉ là cho những người nâng cao thôi. With beginner, you have to know that I have to stretch hamstring. For example, chi hả lên. Đối với người mới thì chỉ cần mục tiêu của nó là kéo giãn từ sau thôi. Okay, she is my teacher. Thì bây giờ chị Hà đây ông ba là giáo viên của thầy Siêu nha. She is my teacher. Okay, and I have very tight my hamstring Bây giờ thầy đang ở từ sau thì dạ and front leg also and hip also. So what did you teach me? Huh? Tại sao không? Tại sao? Lý do gì tại sao không? Tại sao không? What maybe? Huh? Ai nhớ bài mở không? ai nhớ bài mở không lên của chị Hà. Mà thầy đang hỏi chuyện tập nào? Sọt ngang hay sọt dọc? Beginner dạy cho thầy. Cơ bản, Beginner bài là cơ dạy bản. cho thầy từ mới bắt đầu thầy cứng cái gì Who remember the basic hip opening class? Quan ấp hả thầy?
đọc thôi. One more simple. Class. Cái chuỗi của lớp luôn á, cái lớp mở hông. Học. Giờ lớp vẫn học được. Okay, okay. See here, see here. I am talking with her. Focus here. I am talking with her. You help me. Okay. I have my hamstring very tight. I have my front thigh very Đọc lại tight. cái bài hồi I nãy của have Diệu cũng được vậy. my hip very tight. Bài Okay. nãy của Diệu So á she là is mở my mở teacher, lên một chút and sau she rồi đó. understands that she have tight hamstring, tight front leg, and tight hip. So for beginner person, what is her first responsibility? Thì nói là cái tình trạng này là bị cứng ở cái vùng thân dưới, đùi sau, đùi trước, cơ mông, cứng hết. Thì đối với chị Hà là một giáo viên của thầy, chị Hà sẽ dạy cái gì trên này để bên này linh hoạt được, cải thiện được những vấn đề đó. Lặp lại cái chuỗi hồi nãy của Diệu được không? Chị thấy cái chuỗi hồi nãy là cái chuỗi của cơ trước cơ sau đó. No, no. This for Hanumanasana. Nhưng mà cái đó là cho sang giáo. This Cái này for là achieve dành cho- Hanumanasana. Cái đó là Cơ cho đùi cái thôi. một tư Để thế nào giãn cơ đó. đùi thì thôi sọc chứ dọc. không phải để cho thầy Không, cái Nếu động như tác. sọc dọc mà không Dạ. giãn Nina là đây, sọc Nina dọc. đây. Mà hồi trước đấy Dễ See mà here. cơ bản hơn. Singla, Nina đấy. My butterfly like this. cái chủ đề của cái động tác, Okay. cái chủ đề là cái See, see here. chứ không phải là động tác. My butterfly like this. Okay. Hip opening And là my nó- leg Hip opening là like gồm có this. sọc ngang, sọc dọc và cái lông tóc. My hip opening like this. Okay. Tức là thầy còn dở hơn cái trình diễn nữa. Okay. I sitting like this. Bây giờ Okay. những người nào mà giống như thầy sẽ dạy như thế nào? Tại cái này là chủ đề lớp mở hông chứ không phải là What she said with me, adjustment for me. Okay. And my this condition like this. Vậy cơ bản thôi đúng không? Đúng rồi, hiểu rồi, now she understand. First go with me. tất cả những lời này hiểu. First she should tell me what she going to do. Ok, chị hiểu rồi, vậy đấy chị hiểu. Thầy làm cơ hội của Hà. Thầy làm sao phải tự thao. Anh chị ơi, Chờ cơ hội này thao đâu vào. cơ hội đó. Ngọc Trâm mà Bảo Trâm vậy, Ngọc Trâm mà không? Trâm. Đó, đó, cô giáo thôi. Hai chân xíu lại, hít vào, đưa hai chân lên, thở ra, Cô giáo rồi thôi. hít vào, hai chân lên, nhìn thầy đưa cái tay, thở ra. Mà đụng vô người thầy cứng nhất à. Những lúc thầy diễn như nè thầy gồng cứng, thầy gồng thôi. Okay, you also see here first. Tập trung nha. Hai tay lên, thở, vào bụng cái đầu. Hai tay thẳng lên. Cái đầu của thầy. Kéo cái đầu lên. Cái đầu của thầy. Kéo cái đầu lên. Đụng cái đầu lên. Thở ra, xoay người sang phải. Xoay rồi đó thôi. Dễ hay quá thầy ơi. Bẻ hàm, bẻ, cắt người ra. Bẻ hàm. Chọn lét lại. Chọn lét lại. Bằng nhiều đâu. Thở ra, xoay sang bên trái. Cố gắng vươn người. Cười quá chị Hà, vậy không được đâu. Đại tiếp xoay mông. Vậy mà hỏi đâu. Hai tay lên. Thở ra. Hai bên ba lưng. Nhưng mà chị Rồi hít vào. Hai tay lên. Tay phải đặt ngồi. Thở ra. Tay phải cố gắng. Ghi người. Okay. Mệt chưa? Chưa mệt tập tiếp. See here. See here. What she trying to teaching me? She trying to teaching me public class, community class. When we teach big group, so we will teach like this. So now, if you want to adjustment in public class, so you have to remember the sequence. So with sequence you can do adjustment. But when she want to teach me, adjustment means personal. So she know that I cannot do this properly. Okay. So what is adjustment with me?
my hamstring stretch. So she will do what? Adjustment. I just said with you. Adjustment. Do it first. For deep stretch. My lower back very tight. My core very tight. Do with me twisting some. No need hip opening class with beginner. With beginner you have to do activity to stretch their hamstring. So what I said, Chung ý của thầy á là những người nào mình có những ý thầy không cần phải dạy một chút xíu rồi, nhưng mà thầy dạy rồi là cái động tác rồi giống như là mình sẽ xem phim tường mình gặp người nghiêng người sang, ví dụ vậy chứ kiểu là những hoạt động làm cho họ kéo nhẹ được thân dưới là ok. you are not understanding. You have to use your mind, not only sequence like just one stopping asana and you teaching same. No, use your mind another way. She know that I have tight hamstring, I have tight my glute, I have tight my all muscles of my leg. So how behave with me? So I know that how many exercise I know to stretch hamstring. One exercise for hamstring, one exercise for front thigh, one exercise for my hip stretching. So she have to do with me how? First, stretch hamstring. Second, stretch my front leg. Third, stretch my hip. After then, she see my lower back also tight, so she will do my lower back tight adjustment. So when she think that, oh, today come same like me, student same. Now it is how? Master same teach me same sequence, and member not feeling comfortable with that. So their teacher have to use their mind, divide it with one muscle. Use your exercise with one muscle. No need to directly like sequence. First, comfortably, stably. So for example, she have tight hamstring. Stay. Thì thầy nói là mình sẽ nên chia bài tập của mình ra từng vùng từng nhóm cơ để mà mình tập cho cái bài tập đó nó được với kém căng hiệu quả nhất. Nếu mà mình nhét chủ động tác vào cái team người mới họ sẽ không cảm nhận được nhiều bằng những cái động tác riêng lẻ. Ví dụ như em nhét cơ đùi sau thì gác chân lên giữa tường rồi mình gặp thì mình thiếu nhiều cái đó chẳng hạn thì mình sẽ cái dạng đùi sau tốt hơn so với việc mình ngồi banh hai chân sang hai bên. Người mới quá họ đâu có cảm nhận được độ cân bằng của bài đó đâu. Hamstring. Okay. Front leg, back bending, side bending, twisting. So when you have any beginner, very beginner, you no need to teach them Hanumanasana, Namanasana, no need to teach them. First teach them series A, series B, just as much they can do normally. After then, extra activity for with the wall. Come front, up, just stretch here. Đối với người mới không được thấy cho họ dạy tập sang hai sang dọc, cho họ làm những cái động tác giống như thầy mới làm trên tường là được. For example, she is teacher and I ask her that suddenly, for example, tomorrow I will invite one member. That member never did yoga. Okay? Never have practiced yoga, body tight too much. And I say, Cham, you will teach her. Okay? You will teach her. So how you will teach them? Huh? Thì ý thầy nói là ví dụ như ngày mai mà thầy ở mà đưa một người nào đó mới chịu tập yoga, chị Hà dạy chẳng hạn thì chị Hà No, Cham. Chăm dạy chẳng hạn thì For example, tomorrow morning, a member come to yoga goals and that member say, I am very beginner, I never did yoga, I want to start my yoga. Then I think, oh, I have some smart teachers. Then I choose Cham or I choose Queen or I choose Hu or Chang or anyone. I choose one person, okay, teach them basic yoga. So that time how you will do work? khi mà ngày mai mình lỡ một người đó mới mà đến trung tâm này mình muốn bắt đầu cái hành trình tập yoga mà lỡ mình chọn Chăm hay là chọn chị Du rồi chị Trang thì mọi người sẽ dạy như thế nào? Stretching their body first, active their body first. Kích hoạt cho họ cảm nhận được cái sự kích hoạt cơ bắp là được.
You understand? So I share with Nếu mà vậy đó, cộng đồng thì sao mà vào tường bình thường xíu. Giống như không hết không hết môi trường mình có thể cho mình tập tường gần cuối nhé. I share with you hip opening class already, very basic. It's not advanced, it's not difficult. According to me, my experience, I already teach these classes with them who have very tight body. And when you remember that sequence, it's not my duty to make you remember sequence. It's not my duty. My duty to share with you. I already shared with you 2 times. One time I will share again before your practical. Now I am working with hip opening class. How many asana in hip opening class? That asana I am discussing with you. Đã dạy cho mọi người những cái chuỗi mà hông trước đây rồi, thì cái việc của mọi người là nhớ mà sẽ sử dụng cho những cái học viên của mình vào những cái lớp đó. Adjustment will never with public class. If you doing public class, your voice should strong. Mình dạy ở cộng đồng mình không có cần phải chỉnh sửa. Public class, voice should strong. Giọng nói mình phải nội lực. Morning Ashtanga class. You see? Morning Ashtanga class. Adi teach this class. Okay? Adi stand. Ekam inhale. Both hand up. Dve exhale. Padhastasana. 3D. Continue. And everyone doing. And Adi walking. Okay? If Adi doing same adjustment for every single person, not. But after finish Ashtanga class, we do how? Go to one person. Then we help one asana. So when you doing teaching one asana, there you will work with adjustment. In public class you cannot do adjustment, but after 50 minutes, after 45 minutes, you will do adjustment for one asana. So for example, keep opening Namanasana. So that asana, how you will adjustment, that is for learning. Vishwamitrasana, flag pose. Những cái động tác mà mọi người học về chỉnh sửa là dành cho những lúc mà mọi người chỉnh sửa cho người ta, khi người ta tập động tác thôi. Ví dụ như là đi buổi sáng dậy 45 phút, 50 phút thì chỉ đếm thôi chứ không có chỉnh sửa từng người nhiều. Tại vì nếu mà chỉnh sửa từng người như vậy thì đâu có thời gian đâu, cho nên là khi người ta đã khởi động xong 40-50 phút rồi đó thì mình mới đi đến từng người, giúp cho từng người làm được những cái động tác riêng và theo ý của người ta. Nó mới chỉnh sửa đó, thì giá trị của việc chỉnh sửa nó mới cần. Understand? Sen, you know that? Not understand? I understand. Okay, see here. Trikonasana. Okay? Back bend. Padhastasana. Ashwasanchalanasana. Downward facing dog. Okay? Warrior 1. Warrior 2. This kind of asana you will teach your beginner member. You understand? Động tác này không mới làm á, mà mình phải dạy cho người mới. You remember my class Hatha Yoga beginner? Mình nhớ cái Hatha Yoga cho người mới có thể xin không? Beginner, I teach some and intermediate her. Thầy dạy cho chị Trâm với thầy chị Diệu đó, một cái chỗ cơ bản cho cách. Okay, so you have to remember the basic asana. So that basic asana you have to make in sequence. Then teach at least 3 to 6 months. After 6 months, you will start to work with them. Same like Cham and Ziu. Work with them like this, with block, with Tập những cái chuỗi đó cỡ 6 tháng nó bắt đầu kèm nó giống như hồi nãy mình mới học. you understand? Yes. So now, first you have to, if you want to try this, so first try yourself. Everyone can try this. Block. Stand up. Đứng lên đi. So teacher, must we make
many basic sequence for not boring for student. Must we do that? Yes. Or just with So the I'm brain? sharing with you that with beginner it's not about many sequence. With beginner is about stretching. They feel not boring. Beginner never feel boring. Intermediate person always will complain with you. Beginner person never complain. mới á thì mọi người đừng có sợ mà làm nhanh For nhanh. example. Đa số người ta tập lâu người ta mới chán. For example, Mới Sen, chỉ cần chán Ha, thôi, Cham, không cần đa dạng. How. They are like beginner practitioner. They will always complain. Thầy không tốt, thầy gian dạy, không thích, okay? Same beginner person like you and Cham. They will always feel like they doing like this. They feeling pain. They not having mind complain. Yes. But Thao doing this easily. Hanumanasana. After them see, ra viên đang chạy chán quá, không chạy gì cả. You understand? So always intermediate student will complain with you. Beginner never will say anything. Beginner just silent, okay. Start. No matter what are you doing. But carefully with intermediate. So I say with you what? When someone can do Hanumanasana, after then if you know the adjustment with intermediate, so you will always comfortable. With beginner you not worry. Beginner you also can know that when I beginner I always curious about practice. But intermediate always easy to uncomfortable, easy to complain, easy to compare because they have test many teacher. So if teacher have knowledge of asana, so they cannot complain. Dịch đi. Chỉ có những người mà tập lâu họ mới complain thôi, người mới thì họ sẽ cái mức độ hài lòng của họ rất là cao hơn. Tại vì người ta tập lâu người ta đôi khi người ta muốn giáo viên sẽ dạy gì đó hay là khác hơn so với những người mà họ hay so sánh giáo viên. Ôi sao thầy cứ ngồi như thế, khó chịu thế nhỉ? Cho nên là And if you not understand, I tell you one example. Cham and Ziu will never complain about teacher because they beginner and they happy with all teacher, no problem. thì giống như chị cháu vậy là cái mức độ But you will see Mishti, Thao, and Ziu, Đây, Sen, không thầy Chan, thầy ơi. they easy to complain. They easy to same like, oh, I don't like this class. Chan quá, I need advance. You understand? But if they practice with me, I know that. Okay, Thao can do Hanumanasana. I will teach Thao Nam Hunchan Swai Vai and Thao will wow. Teacher tốt quá. Okay, and they will say teacher ho quá. You understand? So beginner very easy. Problem with intermediate and advanced member also not a problem. They also understand that okay I can do everything. I don't need a teacher much. nhưng mà những người mà tập lâu năm rồi. So always problem with intermediate. So teacher have to learn Vấn đề là asana thầy sequence. những người cơ bản thôi. Cơ bản là không có vấn đề, cơ bản là người mà tập giữa thì hay dạy lắm. So see here the sequence first. Thầy dạy là sao? When you teaching this, Nó nhiều mất công quá. Nó nhiều mất công á. đúng rồi. For understand this sequence stretching. Okay, lift your hips up. Nhấc gót chân của mình lên nha. Okay, drop your heel down. Then right leg up, hip one line, not lift hip one line, and look down Cố gắng xoay hông của mình một hàng nha. and balance. Cố gắng giữ thăng bằng. One line, your hand, shoulder, hip and leg one line. Vai, tay, lưng, chân của mình thẳng hàng với nhau. And then slowly right hand down. Block on your right Hạ tay phải xuống. and left hand forward, look forward. Hip one line, lift your hip leg up more, hand little bit more up. Cố gắng đưa tay cao lên. Mắt nhìn về phía trước. Gập chân phải, tay chảy nâng cô chân. Mắt nhìn lên, đầu lên, đẩy vai lên. Chân phải lên, mắt nhìn thẳng. Kiểm soát thân bằng. Tập trung đi. Tập trung. Ok, chân phải xuống xào.
chân trái lên trên, đầu gối cổ chân thân hàn, tay trái khuỷu tay lên đầu gối trái, mông thân hàn. Tập trung bên mông phải ấn xuống nhiều, ấn mông phải xuống và cảm giác dán đùi chuốc, mông lên xuống bên phải nhiều, xuống nhiều. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ấn mông xuống, siết chân phải, đôi thẳng, right leg straight. Ok, ấn mông xuống và siết đôi phải, đẩy vai lên, hai tay nâng đét lên và tiếp tục siết, stretch your right leg, đôi thẳng, ấn mông xuống một chút và mất nhìn lên và cảm giác dán đùi chuốc nhiều. 5, 4, 3, ok, từ từ ghét xuống, đôi phải xuống, hai ghét, ok. Mông thân hàn, tay chảy, ok, ghét xuống mông phải, ngồi lên, ghét trái, mông thân hàn, gập chân trái, đầu gối cổ chân, thân hàn, ghét sang, side leg. Xoay ngang là gì? Ok, sau đổi tay phải ghét xuống, đùi phải, mông thân hàn, and siết bốn chân xuống, and xoay một chút vừa kích hoạt mông phải, chân phải, hai tay lên chấp tay, xoay mông thân hàn, cố gắng tập trung bên phải nhiều, mất nhìn lên. 5, 4, 3, 2, 1, tay lên đùi, tiếp tục cẩn thận gập chân phải lên, tay phải nâng buồn chân, ok, từ từ gập chân, cố gắng cột chân bên mông và buồn chân bên xuồng, buồn cài bên xuồng, ấn mông xuồng và cảm giác giãn đùi. 4, 3, 2, 1, ok, từ từ chân xuồng, chân phải, thân chân, hai tay xuồng, ninh thang, ghép, sang ngang xuồng, bên trái, ghép trái, sang ngang xuồng, hai tay xuống, chân trái lên trên, thân chân và đùi, gần đùi, không phải là bên đùi, gần đùi, một chút xào, mông thân hàn và tiếp tục tập trung bên phải, siết hai chân, kích hoạt đùi, siết đùi, đẩy mông lên được một chút, mông thân hàn, siết đùi và hai tay lên và tiếp tục kích hoạt chân phải, siết đùi phải đi, siết chân trái, đẩy mông lên, không cần xuống, siết chân, hai tay xuống. Ok, sao? Hào ra. Thả lỏng chân. Ok. Tiếp tục như này đấy. Đây là lớp của Sinh đang dạy. I'm teaching this class. So Sinh đang kiểm soát với gì? Sinh đang kiểm soát với lời, voice. Thì bây giờ Sinh biết là dịu và chậm yếu quá hai người. Ok, sau hết lớp Sinh sẽ gấp hai người. Thì dịu thế nào? Sinh biết là vấn đề ở đâu? Đầu. Vấn đề ở đâu? Đầu. Thì ở đây là chinh số hai người thôi. Sen, ha, hào, whisky, in, xuống. Sinh không cần chinh số gì cả. Nhưng Sinh cần chinh số tất cả người khi nào làm bước Hanumanasana thì bắt đầu kết nối với người thì
cơ bản sinh cần kết nối với hai người, chỉ kết nối hai người. Một ví dụ kết nối với dìu, dìu là đâu ở đâu, đầu chân. Ok, thì một sinh, ví dụ sinh là giáo viên thì sinh sẽ giải pháp gì? Tất một chút đuôi sào, cơ đuôi sào cho khỏe lên, cơ vì cơ yếu không khỏe thì muốn tập đuôi sào, tập mâm, tập squat cho để cơ khỏe, sau đó tập tiếp kết nối đuôi sinh. Ok, và vẫn sinh thấy là head beat thì lên thì head beat là rất gần, Biết được rồi đó. thì sinh sẽ với head beat thì để bàn chân ở đây, hai tay lên, Quay mặt lại gương. Quay chân lại đó, quay chân quay mặt lại gương đó. hai tay lên, đối thẳng, hai tay lên, gấp chuột nắm vô chân. Đây là người cơ bản. Sinh 11 lần rất mùi. She feel very good when I behave with her like this. Okay, một số 2 năm đùa, chân xuống, thân chân, tay sang ngang, chân phải đi. Như này đấy, không có xin dây, mới dây, adjustment thì dây thế nào? Trên mình một, đối thẳng, xếp đôi đi. Ok, nói khi nào đầu, dán, xếp chân, đối thẳng, đấy, thẳng chân đi. Ok, đối thẳng, Thì vậy này nè, có rồi. dán, sáu, thẳng, đôi chân, đây. Đi cái dãy gì đâu, đi qua đi cha. Có, chị có hỏi chị. Đối thẳng, À có, cái lúc mà chị định Xếp sinh chân. là anh đi đến chị. dán. Đấy là cơ bản. Thẳng. Đây. Là với học sinh mới là đủ rồi. VIP member. Hả? VIP member. Không phải VIP member, member yếu, không khỏe thì là VIP. Còn bây giờ nâng cầu dù bây giờ là học sinh thấy là I see my class doing very good, but she dù đang làm Hanumanasana. Ok, chậm. Đây là Hanumanasana làm bước dù. Ok. What I want to say, when she can do this, mục tiêu số 2 gì? Nâng đôi chân sào. Ok. Thì xin nghĩ là tôi muốn học chinh su. Thì muốn học chinh su cho hai tay lên. Sẽ khó chịu. Không được. Số 1 đánh C. Thầy nói chắc lại đó, cái động tác này mọi người là những người mà lên cây như chị Dương đó, chị cũng làm cái động tác ngã sau ra, nhưng mà này để tập quen trước, chẳng hạn rồi một câu rồi này kia, cái này nhắc lại cho mọi Một người chút nhớ. nhẹ đánh C. Đánh C. Vẫn lung nhiều. Chấn đẩy, chấn đẩy, đẩy một chút vấn biên chấn. Một là cần gì vân lục, head bending. Bài số 2 cổ công.
intermediate. Thầy hãy nhắc lại nãy giờ những cái động tác mà mình phải làm để mà trước khi vô cái động tác ngã lên đó đi sau đó tư thế sang chồng. Động tác mà nãy là intermediate mình cao là hai tay đong xuống. Dẫn sẽ đuôi thẳng đi with straight. Ok, bây giờ đi nào đấy. Qua số năm gì? Sinh không làm được tất cả bài. Hiểu không? Sinh không làm được bài này. Nhưng sinh biết asana. Sinh biết đi thế nào. Thì khi nào chúng ta coi sinh thì giúp thoải mái. Thì một là sinh là giáo viên mới trong đầu thâm của asana. Thì sinh không thoải mái với intermediate. Intermediate là gì? Hiểu không? Thì bây giờ sinh biết là số 1 Hanumanasana, số 2 đánh xe, số 3 bổ câu, số 4 cây cung, số 5 tiếp tục bổ câu nâng cua trần, sau bổ câu xoạc dẫm và nâng cua trần. Thật là sinh không làm được nhưng sinh dây được. Tại sao? Vì sinh biết bài hiểu không? Thì hiểu thì nói đi. Mục tiêu là hiểu biết với giáo viên. Không phải là mục tiêu là tôi làm được gì. Không sao. Giáo viên của sinh không làm được gì cả, nhưng giáo viên của sinh biết hết asana. Ok, thì khi nào giáo viên biết asana của xoạc dầm thì sau giáo viên sẽ dạy được. Thì sáng mai mọi người sẽ tập 2 bài ngoài chân xoang ác và xoạc dầm. Thì tập xoạc dầm thì tập gì? Số 1 Hanumanasana, số 2 đánh xe, số 3 bổ câu, số 4 cánh cung, số 5 bổ câu 5 vô trần, sau bổ câu 5 vô trần, xoạc dẫm và cố gắng 5 vô trần, sau 5 vô trần sau đứng lên. Thì mục tiêu của xoạc dẫm là đứng lên 5 vô trần, chân thẳng thì làm được là asana. Và bây giờ là người cơ bản thì là rất dễ, very easy. Vậy xem trong sinh dây rồi chồng thì sinh kiểm soát được chấm ít nhất là 6 tháng. Hiểu không? Người cơ bản thì dễ kiểm soát. Easy to teach for beginner. Very problem with intermediate. And for intermediate, you have to know asana with crossing asana. Đó là người mới thì rất là dễ dạy á. Bây giờ mình có thể viết những cái bài tập mà hỗ trợ để mình làm những động tác đó. Có hiểu không? Thì ở đây có một số nói là chúng ta không muốn học therapy, trị liệu. Thì ví dụ có ai thuật vị để đẹp thì làm gì? Massage. Có bài tập. Tình nguyện là cô đẹp. Bài tập, thầy đang nói bài tập. Chỉ có thì em Chị Trang, thầy đang nói có bài tập. Không. Thì như là đây. Thì một vấn đề là trị liệu người cơ bản.
Vì cơ bản tay sau không lập trước được. Vì có vấn đề cột sống, có vấn đề phân vị đi đẹp. Ok. Thì trung tâm sẽ làm một course khác cho trị liệu. Thì ai muốn học trị liệu thì học course khác. Nhưng ở đây sinh sẽ dạy asana, không dạy trị liệu, không dạy luân sát, không dạy gì yoga. Thế đấy, chỉ nói là liên quan đến đi dạy. Why you don't think? We will make another class for that. Muốn học mấy cái đó là phải học sale trị liệu nha. Học phải trị liệu. Tâm lý. Cho đi làm sale là được. Okay, so you remember the asana first? You remember the asana first for advanced Hanumanasana? Nhớ những cái động tác mà cao cái sách vở phải học. Tomorrow morning, I will meet every teacher in the Ashtanga class, and I will see there your understanding about your practice. Tomorrow morning, I will meet you with hip opening class, and I will see what you understand. If you cannot do, you will teach do, you will teach how, you will teach chant, you will teach sand, you will teach them, you will teach her. No, I will come to near them. If they can do is good. If you cannot do, you should teach. Mai thầy sẽ phải xem mọi người tập cái lớp mà không sao. Ai mà làm được thì vậy nhưng phải làm được nha. Ví dụ Hà không làm được, nhưng Hà dạy được cho chú dâm sinh, có không? Nếu mà dạy Hà mà Hà không làm nào? Thì Hà biết asana, Hà biết đi thế nào, đánh xe, bộ câu. Hà không làm, dạy mà Hà không làm thế nào? Thì sinh đang hỗ trợ Hà là chuốc đánh xe. Sau đánh xe làm gì?